vị, ung thư đường tiêu hóa là một trong những bệnh ung thư chiếm tỷ lệ cao nhất tại Việt Nam. Việc sàng lọc, tầm soát ung thư giúp phát hiện và chẩn đoán sớm cùng với những phác đồ điều trị tại giai đoạn sớm và sẽ giúp cho bệnh nhân có cơ hội kéo dài sự sống, khả năng khỏi bệnh cao. Bác sĩ Mary Look là một chuyên gia hàng đầu với bệnh lý kinh nghiệm. Trải qua với những năm nghiên cứu và thực hành sâu rộng, ông đã đưa ra những hiểu biết sâu sắc về tầm quan trọng của việc sàng lọc định kỳ và biện pháp phòng ngừa đối với ung thư đường tiêu hóa. Để tiếp tục với chương trình ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời bác sĩ Mary Look, giám đốc trung tâm phẫu thuật PanAsia Surgery, bác sĩ phẫu thuật nội soi, tiêu hóa, phẫu thuật giảm cân tại bệnh viện Elizabeth Singapore sẽ cùng về khu vực sân khấu và chúng ta sẽ cùng chia sẻ về chủ đề sàng lọc và phòng ngừa ung thư đường tiêu hóa. Invite Dr. Mary Look, the Director of PanAsia Surgery Center, endoscopy and pediatric surgeon, Weight loss surgeon at Elizabeth Hospital, Singapore, for sharing the topic, screening and prevention of pediatric cancer. And let's welcome Dr. and Dr. Look Chee Meng. Good morning, everyone. It's a great pleasure to be here. I've been to Vietnam many times, but first time is Xin chào tất cả quý vị đại biểu. Tôi rất vui khi có mặt tại hội trường ngày hôm nay. Tôi đã đến Việt Nam rất là nhiều lần, nhưng đây là lần đầu tiên tôi đến Nha Trang. My specialty is in surgery of the digestive system. So today I want to share something about digestive cancers and how you can screen for these cancers and how you can help yourself to prevent getting these cancers. Bác sĩ Mary Look là bác sĩ chuyên về ngoại khoa đường tiêu hóa, và hôm nay bác sĩ có mặt ở đây để nói các vấn đề về quản lý đường tiêu hóa và nói các tầm soát cũng như giúp cho tất cả những chúng ta làm sao để phòng ngừa bệnh ung thư đường tiêu hóa. Why do we want to talk about cancers? Because in Singapore, as in a lot of developed countries, cancer is actually the number one cause of death. Tại sao chúng ta lại phải nói về ung thư? Bởi vì Singapore hoặc là các nước phát triển khác thì tỷ lệ ung thư là 1/3 gây ra nguyên nhân tử vong. You can see this blue area here is the number of proportion of cases in Singapore, people in Singapore who will die from cancer. Trong cái hình vòng tròn trên đây thì tới 37% những người bị mất vì ung thư tại Singapore. In Vietnam, I think there are a lot of many other people who die from problems like infectious diseases, accidents, etc. But as the country gets more and more developed, as you lead more and more developed lifestyle, your risk of getting cancer will increase as well. Tại Việt Nam thì cái tỷ lệ này có một chút khác biệt, có thể là do vì nguyên nhân tử vong liên quan nhiều đến tai nạn hoặc là các bệnh lý về nhiễm trùng. Tuy nhiên khi đất nước chúng ta ngày càng phát triển thì cái tỷ lệ bệnh lý phát triển về bệnh ác tính sẽ ngày càng tăng lên. So in Singapore, 1 in 3 people will get cancer and 1 in 4 will die because of the cancer. Tại Singapore, cứ 3 người thì có 1 người có nguy cơ bị mắc bệnh ung thư và 1 trên 4 người sẽ mất vì ung thư. But the good news is that 4 in 10 cases of cancers can be prevented. So you don't want to be the 1 in 3 to get cancer. Or you want to be the 2 in 3 that will never get cancer in your life. Thì tuy nhiên có một cái tin khác rằng là 4 trên 10 bệnh nhân thì có thể 4 trên 10 bệnh lý ung thư thì có thể phòng tránh được. And prevention of cancer can be done by doing simple changes to your lifestyle and doing simple medical checkups to help reduce your risk of getting cancer. Và để làm giảm cái nguy cơ bị mắc bệnh ung thư thì có thể là thay đổi một lối sống là đảm bảo một lối sống lành mạnh, và việc kiểm tra sức khỏe thường xuyên sẽ mang lại lợi ích đó. We want to talk about digestive cancers as well, because digestive cancers account for many of the cancers that we will get. Chúng tôi nói đến vấn đề ung thư đường tiêu hóa là bởi vì nó có rất là nhiều bệnh lý liên quan. Especially colon cancer, stomach cancer and liver cancer. Và 3 bệnh lý phổ biến đó là ung thư trực tràng, ung thư dạ dày, ung thư gan. The most important thing about cancer to remember is that almost all cancers can be cured, but if you diagnose it at
the early stage. Và một cái thông điệp tôi muốn gửi đến tất cả mọi người rằng là phần lớn các bệnh lý ung thư đều có thể điều trị khỏi hẳn hoàn toàn nếu được phát hiện sớm. If you only diagnose cancer when it becomes too advanced, when it has spread, then the chance of cure is very low. Tuy nhiên đối với những bệnh lý mà đã ở giai đoạn muộn hơn thì cái cơ hội chữa khỏi hoàn toàn thì sẽ thấp hơn rất là nhiều. Therefore, we recommend screening because screening can help you to detect cancer at the early stage and help you to detect pre-cancer problems where we can treat before it becomes cancer. Và việc tầm soát ngăn ngừa ung thư rất là quan trọng, bởi vì nếu mà phát hiện sớm được ung thư thì việc điều trị đó có thể chữa hẳn hoàn toàn. Đối với những trường hợp phát hiện tiền ung thư thì việc điều trị các tiền ung thư đó sẽ ngăn chặn sự tiến triển thành ung thư của bệnh lý sau này. So let's talk about the digestive system. The digestive system consists of two parts. The tube, which brings the food that you eat from the mouth to the esophagus, to the stomach where you store the food. Nói về cái đường tiêu hóa thì có hai vấn đề chính để nói, từ thức ăn vào đường thực quản và sau đó đi về dạ dày là nơi chứa đựng thức ăn. The stomach mixes the food up with the stomach enzymes, the gastric juice and also the acid, and then the mixture goes into the small intestine where further digestion takes place and the nutrients are absorbed from the small intestine. Sau khi dạ dày chứa đựng thức ăn thì mà với những cái men tiêu hóa hoặc là những cái chất axit và những cái chất khác trong dạ dày sẽ giúp một phần tiêu hóa thức ăn và đưa xuống phần ruột non, rồi lại đưa xuống phần ruột già, tất cả những cái dinh dưỡng sẽ được giữ lại. The partially digested food then goes into the large intestine, which starts from the right side here. It goes up the colon, across, down the colon, and then goes into the rectum, where it is stored before you pass it out. Và những cái phần còn lại mà cơ thể nó không mong muốn thì nó sẽ đẩy xuống cái phần manh tràng, đẩy lên đại tràng lên, đi qua đại tràng ngang, đi đại tràng xuống và đưa ra ngoài. Cái mà chúng ta không mong muốn sẽ đi ra ngoài. The main function of the colon is to help you absorb the water from the food that you eat and convert the food into feces. Và cái nhiệm vụ của đại tràng là giúp cho giữ lại hết tất cả phần nước mà cơ thể cần trong cái thức ăn, sau đó và chuyển đổi những cái phần thừa thành phân và đưa ra ngoài. In addition to this hollow tube, which we just talked about, we also have some solid organs which help in the digestive process: the liver, the gallbladder, the pancreas. Như trên đây mọi người nhìn thấy có hai phần tiêu hóa thì có hai phần gọi là tạng rỗng và tạng đặc. Thì tạng rỗng thì có từ thực quản, dạ dày, tá tràng, ruột non, ruột già, đại tràng và trực tràng. Còn các tạng trắng thì trong cơ thể tức là những cái tạng cơ thể khác như là gan, túi mật, tụy và lách. So where can you get cancer in the digestive system? The answer is you can get cancer anywhere, even in places like the appendix, the small intestine, the pancreas, the esophagus. Thì một người bình thường có thể bị ung thư đường tiêu hóa ở vị trí nào, chỗ nào cũng bị, ngay cả ruột thừa, bị đại tràng, bị dạ dày, bị thực quản, bị chỗ nào nó cũng có thể có nguy cơ cả. But these are all relatively rare types of cancers, so it's not so important to talk about screening and prevention of rare cancers. We want to talk about the common cancers, which are the colon, the stomach, and the liver. Tuy nhiên những cái bệnh lý đó thường thì rất là hiếm, ví dụ có ruột thừa hoặc là lách hoặc là những vùng đó rất là hiếm, và chúng ta sẽ nói đến những cái chung mà có thể phòng ngừa được. Nên cái tổng số chung đó là ung thư về dạ dày, ung thư về gan và ung thư về đại tràng. If you look at Singapore, these are the incidents of the different types of cancers in Singapore. You can see for males in blue and for females in red. Colon cancer is now the number one cancer in males, and colon cancer is the number 2 cancer in females after breast cancer. Đây là cái bảng theo dõi về ung thư về giới tính của tại Singapore. Thì như các bạn cái cách có thể nhìn lên phía trên thì ung thư đại trực tràng ở nam giới là cái tỷ lệ chiếm tỷ lệ ung thư cao nhất. Đối với nữ giới thì nó là vị trí thứ hai. Stomach cancer is a little bit lower down, number 7 in males and number 9 in females. Đối với dạ dày thì là thứ 7
Và number 7. 7, yeah. Vì dạ dày đối với nam giới thì là nhóm thứ 7 bị mắc trong tỷ lệ nam giới, còn đối với nữ giới thì lại là tầm cuối trước. And liver cancer is also quite common in Singapore. Và ở Singapore thì có ung thư gan khá là phổ biến. In Singapore, colorectal cancer is now the #1 cancer, and you can see our incidence of colorectal cancer in males, the red one, and the orange is the female one, is very high, almost as high as a country like America, which is a developed country like America. Khi người ta so sánh với ung thư ở các nước ấy, thì những nhóm đại tràng ở nam và nữ thì cái tỷ lệ rất là cao, nó tương đương với tại mình. In Vietnam, it's much lower, but I think in the years to come, as your diet changes, as you become more obese, your incidence of smoking increases, you will also your risk of colorectal cancer will also increase. Tại Việt Nam thì trong các bảng so sánh này chúng ta thấy tỷ lệ ung thư của cả lẫn nam và nữ về ung thư đại tràng thì thấp hơn rất là nhiều so với Singapore và Mỹ. Tuy nhiên đối với các nước của chúng ta càng ngày càng phát triển thì cái nguy cơ đó càng tăng hơn, vì có thể do thói ăn thói quen sinh hoạt, do béo phì, do sự tiếp xúc nhiều với thuốc lá và những thực phẩm chế biến sẵn. This is the stomach cancer incidence in Singapore. In the past, it used to be very high, but now it's decreased. Ngày xưa những người ở Singapore thì tỷ lệ mắc ung thư dạ dày rất là cao, nhưng trong những năm gần đây thì bắt đầu tỷ lệ bắt đầu giảm dần. In Vietnam here, you can see that the incidence of stomach cancer is also quite high, especially in males. Và ở Việt Nam thì tỷ lệ ung thư dạ dày, mắc ung thư dạ dày cũng ngày càng tăng, và đặc biệt là nam giới thì nhiều hơn so với nữ giới. This is for liver cancer. Yeah, so for Singapore, liver cancer is moderate in incidence, and Vietnam is also quite high as well, especially in males. Ung thư gan ở châu Á thì Singapore chiếm tỷ lệ rất là cao, Việt Nam cũng rất là cao, và đặc biệt là đối với nam giới. This is the types of different cancers in Vietnam, and you can see that liver cancer is quite high, stomach cancer is quite high, colon cancer is relatively low currently, and of course the #1 cancer, especially is especially ung thư males. hàng đầu tại Việt Nam thì cái tỷ lệ ung thư gan chiếm tỷ trọng rất là cao, sau đó ung thư dạ dày và ung thư đại tràng thấp hơn một chút, và cái ung thư mà phát triển hàng đầu ở Việt Nam đó là ung thư phổi. So let's talk about screening. What is the meaning of screening? Rồi bây giờ chúng ta nói về vấn đề tầm soát, mục đích của tầm soát là như thế nào? Screening means getting people to come for testing for cancers at an early stage or before it becomes cancer, even though you have no symptoms. Việc sàng lọc thì giúp người bệnh tới kiểm tra sức khỏe và xét nghiệm để phát hiện những giai đoạn đầu tiền ung thư và những cái bệnh lý khác, mặc dù nhiều khi người ta chưa có triệu chứng gì hết. So a lot of you here might be thinking, oh, I don't need to come for screening, I don't have a family history, and I don't have any symptoms, I live a very healthy lifestyle, I don't need to come for screening. But that is what precisely screening is about, coming for checking, even though you have no symptom, so we can help you to screen for early problems and prevent the cancer. Có rất là nhiều người nói là tôi không có tiền sử gia đình, tôi khỏe mà tôi không có vấn đề gì, tôi không có triệu chứng gì hết. Nhưng đó là cái điểm mà bác sĩ cần nhấn mạnh, là người đó thì cần được kiểm tra và sàng lọc sớm để có những cái vấn đề gì thay đổi, những bệnh lý thay đổi thì mình sẽ xử lý sớm và điều trị được nhờ ung thư sớm hoặc là những vấn đề bệnh lý khác. So this is the first cancer that we want to talk about, colon cancer. We mentioned the partially digested food goes into the colon on the right side here, where the appendix is also at. At this point, the food here is still very liquid, and as the liquid passes through the colon, the water is absorbed and is converted to feces by the time it comes to the left side and it comes into the rectum. Nhìn vào cái bản đồ hình phía trên đó, thì cái góc bên phải này là cái chỗ ngay gần cái ruột thừa, cái thức ăn nó vẫn còn rất là lỏng, rất là nhiều chất lỏng.
nó đi qua ruột già và nó đi lên phía trên. Sau khi đi qua đại tràng ngang đi vào đại tràng xuống thì lúc đó mới tạo thành phân đường và mới đi ra ngoài qua đường tiêu hóa, qua đường hậu môn. Colon cancer can occur any part of the colon, but it is more common usually in the rectum and on the left side of the colon. Đối với ung thư đại tràng thì nó có thể xảy ra bất kỳ đoạn nào trong cái ống to, nó gọi là đại tràng. Thì nó có thể đại tràng lên, đại ngang, đại tràng xuống. Nhưng cái mà phổ biến nhất là cái đoạn trực tràng, cái đoạn trước phần hậu môn, đoạn trực tràng và đoạn bên trái, tức là đoạn đại tràng. Okay, let's think about what symptoms you will get if you have a cancer here in the rectum. Because the cancer is a mass, as it grows, you might start to feel pain. You might start to feel a feeling that there's something stuck in your anus and you need to pass motion all the time but nothing comes out. Cái triệu chứng như thế nào nếu một người có một cái ung thư ngay chỗ cái phần trực tràng đó, thì bởi vì cái u ngay vị trí nó phát triển thì là nó chèn ép, có thể là bệnh nhân có thể có đau và cảm giác đi phân không có ra hết và muốn đi ngoài rất là nhiều lần. As the tumor gets bigger, it can also block the passage, so you might find that you get constipation and the stools get smaller and smaller and harder to pass out. You have to push harder and harder just to pass the stool. Và khi cái chỗ cái ô nó càng ngày càng lớn thì cái phân đi qua không được, nó phải chia nhỏ ra, nên nhiều người có phân xong đi phân có chút đi ra, và muốn đi ra cũng được, nó cứ cấm và phải cố gắng rặn rất là nhiều lần để mà cho cái phân ra ngoài. Sometimes the tumor becomes so big that the solid stools cannot come out. Only liquid stools can come out, and you might find that you get constant diarrhea many times a day. Có những trường hợp thì cái u to quá, nó chèn ép và không phân ra ngoài được mà có chỉ có nước thôi, nó ra nước và nhiều người có thấy cái nước cái dịch nó ra rất là nhiều lần trong ngày. And of course, the tumor can start to bleed, so you might start to see blood in your stools. Có những cái khối u rất là lớn thì nó bắt đầu gây ra sự chảy máu, thì có rất là nhiều người thấy máu ở trong phân. So if you have any of these symptoms, you must suspect that you have something in the colon and you go for a check immediately. Đối với những người mà có những cái triệu chứng vừa rồi bác sĩ nói này, đau là khó chịu, đi phân mất, đi phân nhỏ này, hoặc là ra nước toàn đi rất là nhiều lần, không đi cũng rằng, thì tất cả những triệu chứng đó khi đã có thì cần phải đi khám và kiểm soát ngay thì. What about a cancer on the right side here? If you have a cancer on the right side here, remember the stools here are not solid, it's still quite liquid, so you can develop a very large cancer without having any symptom at all. Đó là những cái triệu chứng mà phát hiện ở bên cái chỗ trực tràng ở đầu dưới mà chuẩn bị đi ra ngoài qua hậu môn đó. Nó phân nó thành khuôn rồi, cái u nó to chỗ đó sẽ làm ảnh hưởng tới số lượng phân ra ngoài. Tuy nhiên đối với khi mà cái u ở bên phải nó còn là dịch và còn là có chất lỏng ở đấy, thì khi cái u nó to lắm mà bệnh nhân hoàn toàn không có triệu chứng gì hết, không có bất kỳ một triệu chứng gì luôn. So sometimes these tumors can grow so big without any symptoms until the last stage when you get incomplete intestinal obstruction. Nothing goes through at all. Your tummy becomes very swollen. You start vomiting because Và nếu một người không đi kiểm tra, không tầm soát vấn đề ở đấy thì cái khối u nó to dần lên và nó làm tắc nghẽn ở vùng đó. Là khi tắc nghẽn ở đó thì bụng nó sẽ lớn lên và khối u nó chèn ép, nó bị tắc thì sẽ không có đi ra ngoài, không có phân mà đi ra ngoài. Okay, this is an important slide because it tells us how colon cancers develop. Bây giờ cái hình này coi ung thư đại tràng phát triển như thế nào. Imagine this is the wall of your colon. This is the inner wall and this is the outer wall of the colon. Colon cancers always start from the inner wall of the colon. Nhìn cái hình ảnh trên là đại tràng bình thường nó có thành trong và thành bên ngoài. Thông thường khi nó phát triển thì nó phải phát triển từ trong ra ngoài. Colon cancers do not start as a cancer straight away. It always starts as a polyp, what we call a colon polyp. Nó không bao giờ là bùng một phát nó trở thành khối u ác tính cả, nó sẽ bắt đầu phát triển ở bên trong, phình lên bên trong thì nó trở thành một cái gọi là polyp. Mình ở nhà mình gọi là polyp, tức là có u nhú. A polyp develops in the inner lining of the colon because our cells, as they get older, they are more prone to genetic accidents, and sometimes genetic accidents happen and you get an abnormal cells which starts to grow out of control.
Bởi vì khi chúng ta càng lớn tuổi hơn thì cái hệ thống gen bắt đầu thay đổi, có những đột biến gen mới phát hiện, thì cái bên thành trong của cái đại tràng bắt đầu cái tế bào nó phát triển không theo như bình thường, nó phát triển bất thường và nó phát triển lớn lên dần. As these cells get bigger and bigger, they form a little fleshy nodule, which we call a polyp. Khi mà nó phát triển lớn dần dần lên, mọi người thấy cái hình dạng như vậy, lúc đó nó đã hình thành cái polyp rồi, đó là hình thành cái ô nhú. A polyp is not cancer, but it is pre-cancerous. Cái polyp nó không phải là ung thư, cái ô nhú nó không phải là ung thư, nó là lành tính, nhưng nó là tiền ung thư. But as the polyp gets bigger and bigger, more and more genetic mutations take place, and finally it becomes invasive. That's what we call a cancer. Nhưng mà khi cái u nhú đó mà không được cắt bỏ đi thì nó càng ngày càng lớn lên, bắt đầu nó thay đổi, xuất hiện rất là nhiều cái đột biến gen ở trong đấy, và khi nó xâm nhập vào các vị mô của cơ thể thì lúc đó ung thư hình thành. This process, where you grow a polyp and it becomes a cancer, this process takes about 5 to 10 years, a very long time. Nhìn vào hình tưởng đâu là ngày nay ngày mai nó phát triển, không phải đâu. Nó phát triển từ khi mà đại tràng bắt đầu có những cái chuyển biến nó cho tới ác tính, nó từ 5 đến 10 năm. In other words, if you can find these polyps before they become too big, you remove them, you can prevent the majority of colon cancers. Almost all colon cancers can be prevented. Nên khi một người đi khám và kiểm tra thấy được cái polyp, cắt polyp đó rồi thì đã phòng cho bản thân người đó bị ung thư đại tràng trong tương lai. Nên phần lớn ung thư đại tràng có thể phòng ngừa được. Once the cells of the polyp become cancerous, the cancer cells will invade deeper and deeper into the wall of the colon, and then it goes into the bloodstream. Nhưng mà khi đã hình thành nên khối u rồi thì bắt đầu nó đục thủng các màng bên ngoài, cái thành bên ngoài của đại tràng và đi xuống vào, đi xuyên vào dòng máu của cơ thể. When it goes into the bloodstream, it will start to spread through the circulatory system. Then it goes to the liver, your bones, your lungs, and then it becomes what we call stage 4 cancer, where it is very difficult to treat. Nhưng mình không phát hiện sớm thì bắt đầu nó di chuyển, thì bắt đầu khi vào mạch máu thì đi khắp cơ thể, máu là đi toàn bộ cơ thể mà nó đi vào các tạng, tim, gan, phổi, và nó có thể làm tổn thương ở gan, tổn thương ở xương. Và khi đã đến như thế này rồi, nó đã trở thành một giai đoạn 4 giai đoạn nặng. So the aim of screening is for you, for us to help detect the cancer at an early stage, where it is curable, or even better, detect the little polyps and remove them before it becomes cancer. Cái việc tầm soát là giúp chúng ta tầm soát và sàng lọc giúp tất cả những người chúng ta có thể phát hiện. Nếu chẳng may mà ác tính thì nó ở giai đoạn sớm nhất thì có thể điều trị khỏi hẳn hoàn toàn. Nếu mà may mắn hơn thì khi nó mới hình thành polyp thì nó cắt bỏ nó polyp đi rồi thì không có còn nguy cơ ung thư gì nữa. So remember, at that stage when it is very early, you actually have no symptoms. Therefore, we usually recommend screening based on the criteria of age. Khi mà phát hiện những giai đoạn sớm như vậy thì phần lớn người bệnh không có triệu chứng gì hết. Nên để làm sao khuyên người bệnh đi kiểm tra, hoặc là thanh niên trẻ như, và người ta sẽ khuyên đi kiểm tra nhiều theo cái tuổi đã được nghiên cứu. Why age? Because as we grow older, our cells become older, our genes become older, more prone to mutations and accidents. And this point takes place usually at the age of 40 to 50, we start to develop polyps. Và vì sao phải dựa vào tuổi? Bởi vì khi chúng ta càng ngày càng lớn lên thì các tế bào trong cơ thể, những cái đột biến gen bắt đầu xuất hiện. Thì khi có sự xâm lấn, sự thay đổi đột biến gen thì nguy cơ nó lại xuất hiện những cái chuyển đổi như vậy. Thì các tế bào bất thường mới phát triển theo hướng không đúng như bình thường. Nó rơi tầm 40, 50 tuổi trở lên. So this is what a colon looks like inside, and this is how a polyp looks like. And if you don't remove this polyp, after a number of years, it may grow and become as big as this, where cancer has probably taken place in these areas. Mọi người nhìn cái hình bên góc bên phải, thì khi mà phát hiện polyp, cái hình nhỏ nhỏ bên phía bên này thì bên phải này là đó là cái polyp. Nếu mà không phát hiện được mà không cắt bỏ cái polyp thì theo thời gian thì nó sẽ thành to như vậy. Như vậy thì đó là đã là khu ác tính rồi. So, in all of us here who have no family history of the colon cancer, we still can get cancer because of accident, genetic accidents. And our lifetime risk of getting colon cancer is about 10%. So 10% of everyone here
may get colon cancer. Đối với những người bình thường không có tiền tạo gia đình, không có vấn đề gì hết, tuy nhiên là một người bình thường có tuổi lớn lên thì 10% có thể bị mắc ung thư đại tràng ở bất kỳ nam hay nữ ai cũng có thể bị. But there are also some people who are at higher risk of colon cancer because of a family history. So if you have a family history of colon cancer, stomach cancer, breast cancer, ovarian cancer or uterine cancer, your risk of colon cancer also increases. Đối với những người có tiền sử gia đình mắc bệnh ung thư thì cái khả năng, cái nguy cơ người đó bị bệnh ung thư tăng lên so với những người bình thường. Đặc biệt là những người có có gia đình bị ung thư đại tràng, ung thư dạ dày, ung thư vú, ung thư buồng trứng và ung thư tử cung. So when do we start screening for colon cancer? If you have average risk, that means no family history, you should start checking at the age of 50. But if you have a family history, you should start checking at the age of 40, younger. Vậy cái tuổi nào thì nên tầm soát ung thư đại tràng? Đối với những người không có tiền sử gia đình gì hết thì đầu tiên là từ 50 tuổi trở lên là nên tầm soát. Và đối với những người có nguy cơ cao, tức là có tiền sử gia đình thì từ 40 tuổi trở lên là bắt đầu có thể tầm soát được rồi. If you have young relatives who had cancer, for example, your brother or your sister had cancer at the age of 40, you should start checking 10 years earlier. That means from the age of 30, you should start checking. Đối với những người mà có anh chị em mà khi mắc bệnh trong tầm 40 tuổi, những cái bệnh mà hồi nãy bác sĩ có đề cập đến đó, thì nên kiểm tra và sàng lọc 10 năm trước đó. Ví dụ từ 30 tuổi đã bắt đầu nên kiểm tra và sàng lọc ung thư đại tràng. A few years ago, in 2018, the American Cancer Society actually updated their guidelines, and now in America and also in Singapore, we not only start at 50, at the age of 45, we will start encouraging you to come screening for colon cancer. Một cái kiểm tra, một cái cập nhật của Hiệp hội Ung thư Hoa Kỳ gần nhất năm 2018 thì người ta đổi lại một chút, là một người bình thường thì bắt đầu có thể kiểm tra vào lúc 45 tuổi cho với những cái nhóm có nguy cơ trung bình. Ngay cả Singapore người ta cũng theo cái guideline hướng dẫn này. The reason why we start recommending checking earlier is because although colon cancers in older people the incidence is decreasing, but we find that in recent years in younger people the cancer incidence is increasing by 2% every year. It's increasing. Bác sĩ nói là như hồi nãy tại sao mọi người thấy tại sao là cái Hiệp hội Hoa Kỳ là khuyến cáo rằng là nên tầm soát ung thư đại tràng sớm hơn ở tuổi 45 thay vì 50 như ngày xưa, thì bởi vì trong những năm gần đây khi một số nghiên cứu người ta làm ra là số người trên 55 tuổi mà ung thư đại tràng bắt đầu giảm tới 3,6 năm một năm, nhưng mà cái nhóm tỷ lệ dưới 50 tuổi lại tăng tới 2% một năm. So in the past, when almost all the colon cancers occur in elderly people, 70s, 60s, 70, 80 years old, now we find that 10% of colon cancers occur in people younger than 50. Ngày xưa trong quá khứ thì những người bị ung thư đại tràng thường là 70, 80 tuổi hoặc lớn hơn nữa, nhưng trong những năm gần đây tới 10% bệnh nhân ung thư đại tràng đã phát hiện dưới 50 tuổi. The reason for this is multifactorial. It could be because of changes in diet, lack of exercise, obesity, smoking, and also changes in your gut microbiota. Các nguyên nhân thì có rất là nhiều nguyên nhân, trong đó cái việc chế độ ăn uống rất là quan trọng, có thói quen ít tập thể dục, cái tỷ lệ béo phì ngày càng tăng, những người có nhóm hút thuốc lá và uống rượu ngày càng tăng, và thêm một cái yếu tố đó nữa là thay đổi cái hệ vi sinh vật đường ruột. We now believe that your gut microbiota, which is the healthy bacteria that lives in the gut, is very important to preserve the immune function of the gut. So with increasing use of antibiotics in our modern society, sometimes we kill all these good bacteria and that impairs your gut ability to keep your colon healthy away from cancer changes. Cái hệ vi sinh vật và đường ruột nó có rất là nhiều yếu tố rất là quan trọng trong cơ thể chúng ta, nhưng một vì lý do nào đó, ví dụ như sử dụng kháng sinh lâu dài, sử dụng kháng sinh quá nhiều thì nó ảnh hưởng sâu sắc đến hệ vi sinh vật của cơ thể chúng ta, những vi khuẩn tốt sống trong ruột của chúng ta.
So all these things have led to an increase in digestive cancers in younger people. Những cái thay đổi gần đây, những cái bệnh lý về đường tiêu hóa càng ngày càng trẻ hóa. How do we screen for colon cancer? There are three useful ways that we can screen for colon cancer. The first, Hồi nãy giờ bác sĩ nói là việc sàng lọc đại tràng rất là quan trọng, như sàng lọc sớm, sàng lọc theo độ tuổi. Vậy thì cái việc sàng lọc đại tràng thì bao gồm những gì? Chúng ta cùng theo dõi. The first simple test that we can do is what we call a stool test. This stool test you can do, when you go to the doctor's office or when you go to the lab, or sometimes you can even buy it from the pharmacy and do the stool test. What you do is you take a little piece of stool and you put it into the card there, and the result will be it will change color, or you can send it back to the lab for interpretation. Cái xét nghiệm đầu tiên là xét nghiệm phân, thì bạn có thể ra ngoài pharmacy để mua một cái test về thử coi thử phân có thay đổi, có chuyển màu hay không, có máu hay không, hoặc là có thể đến phòng lab hoặc là đến bác sĩ cho xét nghiệm phân xem nó có máu hay có mật gì trong đó hay không. Cái này cũng làm rất là đơn giản. Another way is you can do an X-ray of the large intestine called a barium enema. Cái phương pháp thứ hai là người ta bơm các chất cảm quang vào phía từ đại tràng. This is an example of a barium enema. Basically, the radiographer will pump barium, white dye, into your colon. They pump in a lot of gas. They turn you round and round, and they take many X-rays to see whether you have any problems in the colon. For example, this is a patient with a colon cancer. You can see the narrowing in the colon here. Các phương án mà gọi là thuật barium này, tức là người ta sẽ bơm một cái chất barium vào trong đại tràng, bơm vào đẩy khí vào trong đó, xong người ta sẽ cái kỹ thuật viên về chẩn đoán nặng sẽ lắc đi cho cái khí nó tràn ngập hết trong cái vùng đại tràng. Sau đó người ta chụp rất là nhiều cái bức chụp X-quang để mà kiểm tra. Khi có hình ảnh mà nó có sự thay đổi như một cái đường, mọi người có thể nhìn thấy phía trên nó bị hẹp, tức là ở đó có cái sự tổn thương. And the final way is by doing a colonoscopy. Và cái cuối cùng là cái phương pháp tốt nhất là kiểm tra về nội soi đại tràng. So let's talk about all these ways a little bit more in detail. Bây giờ bác sĩ sẽ nói kỹ hơn, cụ thể từng cái kiểm tra một. Okay, this is a stool test, and basically what the stool test does is to detect whether your stools contain any tiny invisible blood. Cái xét nghiệm phân này để coi thử các bạn có nguy cơ có máu ẩn trong phân hay không. If your stools contain invisible blood that is detected by the stool test, it may mean that there is a tumor or a very big polyp in the intestine. Cái máu ẩn trong phân nó có thể người đó có thể có một cái u hay là những cái tổn thương ở trong đại tràng hoặc là từ cái polyp mà ra. The advantage of the stool test is that it is very easy to do, and it's very cheap. Everyone can just do it and find out whether they have as a screening test. Cái lợi ích của nó là dễ, rẻ và làm hàng năm, làm lúc nào cũng được, có thể làm được rất là nhiều lần. But the problem with the stool test is not very effective. Nhưng mà cái vấn đề của nó là cái hiệu quả của nó rất là hạn chế. If you have a small polyp, sometimes the stool test is negative. Vì trong những trường hợp cái polyp nó nhỏ quá mà polyp nó chưa chảy máu, chưa xuất hiện thì xét nghiệm máu nó không có ra. Or Xét nghiệm phân nó không có máu. Even if you have a cancer, sometimes the day when you do the stool test, the cancer was not bleeding, you might not get a positive Và result. ngay trong những trường hợp nếu khối u nó có chảy máu thì không phải ngày nào nó cũng chảy, ngày có ngày không. Cái ngày mà đi xét nghiệm nó không có chảy máu thì xét nghiệm phân nó cũng không có ra. So if you want to do the stool test, you must do the stool test on a few days, consecutive days, and you must check the stool test every year. Và nếu muốn kiểm tra phân thì làm nhiều lần, làm liên tục vài ngày và làm ít nhất là làm hàng năm. And you must choose the better stool test called a fit test, which only detects human blood. There are some older tests that can also detect animal blood, and then you end up having a lot of false positive results. Tuy nhiên mình sẽ chọn khi mà mua, hoặc là nói với bác sĩ khi mà chọn các test phân thì có những gọi là fit test, thì cái đó người ta nói khi mà xét nghiệm ra có phân có máu ẩn thì đúng là cái máu ẩn nó của người. Có những cái xét nghiệm khác nó ra cái chỉ số máu, chỉ số gọi là có máu ẩn nhưng mà nó không phải của người thì làm ra cái gọi là dương tính giả, nó không có đúng.
The next test, we talked about the barium edema. We used to do it many years ago, 20, 30 years ago. But it is very uncommon to do this test now because it's really not very accurate. Ngày xưa tầm trên 20-30 năm về trước thì cái thuật barium này mới được dùng, nhưng mà bây giờ người ta không còn dùng nữa vì cái tính chính xác của nó không có cao. It's like nowadays you don't take black and white photographs anymore if you want to preserve your memories. You want to take full color, high definition video. So the barium edema is like a black and white photograph. Giống như bây giờ chúng ta chỉ thích chụp ảnh màu thôi, không thích chụp trắng đen nữa, thì cái này cũng vậy, hình ảnh nó lên cũng ra hình ảnh trắng đen chứ không phải hình ảnh màu. So the best test is a colonoscopy because it is the most accurate test and it's the test that can help you to protect yourself from colon cancer. Because once we find a polyp like this, we can also remove it at the same time. Và cái phương pháp nội soi đại tràng là phương pháp chính xác nhất và đúng nhất. Khi một người được nội soi đại tràng và phát hiện polyp thì người ta có thể cột nó lại, lấy cắt bỏ nó đi. And this is what the colonoscopy looks like. We put a telescope into your colon and we maneuver it all the way to the end of the colon and we check for any problems you have in the colon. If we find something abnormal, we can stop, we can flush, we can take a biopsy, we can remove the polyp if we find one. Cái hình ảnh cái video mà mọi người nhìn thấy trước mặt đó rất là nặng. Bác sĩ đưa một cái đầu dò hoặc là có hình ảnh cái camera vào phía dưới đường đại tràng và đưa lên đi theo từng phần từ dưới đại tràng lên, đại tràng xuống, đại tràng ngang và đại tràng lên để kiểm tra hết từng phần. Trong quá trình làm như vậy, nếu mà có những tổn thương nào, bác sĩ sẽ bơm nước xịt và làm sạch sẽ cùng đó và kiểm tra là chính xác đó là cái gì. Nếu mà nó là polyp thì sẽ cắt nó đồng thời luôn, nó ra luôn. It is very, very accurate. It takes about 20 minutes to do. You don't even have to stay in hospital. Nó rất là chính xác. Thời gian làm chỉ tầm 20 phút thôi và khá là an toàn và không cần phải ở lại bệnh viện. It is done under a little intravenous sedation, like a sleeping medicine that we inject. So you sleep for about 20 minutes. It's very safe. It's very, very comfortable. Và cái thủ tục này thì làm thì gây mê tại chỗ như là bơm tiêm một thuốc an thần để cho bệnh nhân ngủ một chút, rồi sau đó là làm nên rất là an toàn và rất là thoải mái. Once you've done the colonoscopy and we find that it is clear, it's normal, there are no polyps, it will protect you for the next 5 years. In other words, a 5-year guarantee for no cancer. Sau khi làm đại tràng thì nếu mà tất cả đều hoàn toàn bình thường thì chúng ta đã được bảo vệ 5 năm tiếp theo ung thư đại tràng free, tức là không có ung thư đại tràng trong vòng 5 năm tiếp theo nữa. There are also some newer ways that we can do screening. I will briefly mention. There are now ways to do a CT scan where we can reconstruct the colon using digital methods, what we call CT colonography. Có một phương pháp mới đó là chụp CT đại tràng, thì đó là một cái thủ thuật không xâm lấn, có thể chụp CT scan xong người ta dựng 3D lên, người ta có thể coi được cái cấu trúc và hình ảnh cái tổn thương bên trong nó như thế nào. There are also some new stool tests which do not detect blood in the stools, but they detect whether you have cancer DNA in your stools. Có một cái xét nghiệm mới là xét nghiệm DNA trong phân, thì không phải xét nghiệm máu nữa mà xét nghiệm coi thì có cái DNA hay không, có những kháng thể DNA hay không, và xét nghiệm đó đối với những người có ung thư thì nó có thể phát hiện ra được. This is an example of what we call a virtual colonoscopy using a CT scan. It helps to recreate the colon. Những cái hình ảnh mọi người nhìn thấy trên đây là cái chụp CT các lớp của đại tràng, sau đó người ta zoom hình lại. But all these tests are still not very well accepted, still only for certain people where we cannot do a routine colonoscopy that we recommend these tests. Nhưng cái thủ thuật cái CT scan này không được khuyến cáo cho tất cả mọi người. Thường khuyến cáo cho những người mà không có thể làm nội soi được. Now we come to the next cancer which we want to spend a few minutes discussing, and that is stomach cancer. Và tiếp theo chúng ta nói đến vấn đề về ung thư dạ dày. Stomach cancer used to be one of the commonest cancers in Singapore. After the World War II, it was probably one of the highest incidence cancers. But over the last 40-50 years, the incidence has really come down a lot. Ung thư dạ dày sau Thế chiến thứ hai tại Singapore thì rất là tăng, nhưng mà sau đó bắt đầu giảm dần trong những năm gần đây. These are the reasons why you get stomach cancer. Your age, as you grow older, if you are male, if you are Chinese,
And if you have a family history of stomach cancer, these are high risk factors. Những nhóm người mà có nguy cơ ung thư dạ dày cao đó là tuổi tác càng ngày càng tăng, thứ hai là nam giới và chủng tộc. Thì nhóm người được biết đến như người Hoa thì cái tỷ lệ ung thư dạ dày cao hơn so với những chủng tộc khác. Và tiếp theo đó là tiền sử của gia đình có mắc bệnh ung thư dạ dày. These are the things that you cannot change, but there are also a lot of risk factors that you can change in your life. Nhưng mà cái 4 cái phía trên là chúng ta không thể thay đổi được, rồi ai cũng bị già đi, nam thì đâu có thể chuyển thành nữ được, dân tộc thì đã trong mình rồi, gia đình có sẵn mà không có thay đổi được. Và những cái phía dưới này là những cái mà chúng ta có thể thay đổi được. Number one, smoking. Smoking is a very important risk factor for stomach cancer, and I see in Vietnam smoking is too common. Hút thuốc lá là một cái mà rủi ro chúng ta có thể khắc phục được. Ở Việt Nam bác sĩ thấy việc hút thuốc lá của mọi người rất là phổ biến. Especially if you're a man and you smoke, your risk of stomach cancer is very high. Đối với một người nam giới mà có hút thuốc lá thì cái nguy cơ ung thư dạ dày cao hơn rất là nhiều. Diet, a diet that is very high in salted food, preserved food, canned foods, no good. Và thức ăn, về những cái chế độ ăn uống, đối với những người ăn uống những thực phẩm chế biến sẵn, những thực phẩm lên men thì nó không thực sự tốt. In Singapore, one of the reasons why the incidence of stomach cancer has decreased after the war is because we started having refrigerators in every home. When you have refrigerators, you are able to store fresh food. You don't rely so much on salted foods, on preserved food, on canned foods, and that has reduced the incidence of stomach cancer. Vì một cái nghiên cứu gần đây nhất là như ở Singapore thì cái tỷ lệ nó có giảm hơn, bởi vì các khả năng dự trữ thức ăn của chúng ta ngày càng phát triển hơn, có tủ lạnh thì tất cả những thức ăn thực phẩm tươi sống được giữ trong tủ lạnh sẽ tốt hơn những thực phẩm chế biến sẵn, thực phẩm lên men. The last very important risk factor for stomach cancer, which is quite common in Vietnam, is this bacteria that lives in the stomach called Helicobacter. Và cái nguyên nhân cuối cùng mà nó rất là phổ biến ở Việt Nam đó là vi khuẩn Helicobacter pylori. Helicobacter pylori can live in the stomach for many years. Sometimes it does not cause any symptoms at all. Thực chất cái vi khuẩn này nó nằm ở trong dạ dày, những cái nó nằm hồi nào giờ và nó không có triệu chứng, không có gây ra, không có vấn đề gì hết. And you can pass it on from person to person by sharing food, because the bacteria also can be found in the saliva. Tuy nhiên cái này nó có lây, ví dụ mà mọi người chia sẻ thức ăn, cắt thức ăn cho nhau, truyền thức ăn cho nhau, thức ăn cho nhau thì nó có thể lây cho nhau, bởi vì cái này nó liên quan tới cái nước bọt, nó truyền qua tiếng nước bọt. So if you look at the statistics in Singapore, this is for men and this is for women. Incidence for men is much higher than for women. Trong cái nhóm này thì tỷ lệ người mắc ung thư dạ dày ở nam giới cao hơn rất là nhiều so với nữ giới. And among the men, the incidence of stomach cancer in Chinese is much higher than in Malays and Indians. Và cái nhóm chủng tộc người Hoa thì lại cao hơn so với nhóm Malay và nhóm Ấn Độ. And the incidence increases after the age of 50, 60. It really increases greatly. Và cái dấu chứng chúng ta thấy rõ là từ 40 đến 50 tuổi trở lên thì cái tỷ lệ mắc cao hơn so với nhóm trẻ. So when do we screen for stomach cancer? We recommend, especially if you are Chinese, if you are male, you are above the age of 50, or if you have a family history, you belong to the high risk group, you should come for screening for stomach cancer. Những ai thì nên tầm soát ung thư dạ dày. Thứ nhất là cái nhóm đề nghị nhóm những người có gốc là người Hoa, nam giới tuổi trên 40, tuổi trên 50 tuổi, hoặc là những người có nguy cơ cao nếu có tiền sử gia đình mắc ung thư dạ dày thì nên đi tầm soát sớm. For everybody else, your risk of getting stomach cancer is lower. The indication for doing screening is less. But if you do come for colon screening, you should also check the stomach, because it just takes a few more minutes. So this is what we call opportunistic screening. Đối với những người nữ thì cái nguy cơ hoặc là nam nữ thì cái tỷ lệ ung thư dạ dày thì nó thấp hơn so với lại ung thư đại tràng. Tuy nhiên những cái nhóm đó mà tới cái tuổi mà cần phải kiểm tra ung thư đại tràng luôn á, thì mình làm kiểm tra ung thư dạ dày luôn, sàng lọc luôn, bởi vì chỉ thêm có mấy phút thôi và nó gọi là cái tác dụng đồng thời, vừa làm ung thư kiểm tra sàng lọc ung thư dạ dày, vừa làm kiểm tra sàng lọc ung thư đại tràng cùng lúc một lần. The best way to check for stomach cancer is to do a gastroscopy,
And when we do a gastroscopy, there are a few things that we can try to detect. Cái việc kiểm tra dạ dày thì như thế nào sẽ là bằng nội soi dạ dày, và trong quá trình nội soi dạ dày chúng ta sẽ phát hiện được vài vấn đề khác. Firstly, the gastroscopy is very accurate. It allows us to detect cancer, stomach cancer, even at the very early stage. Và cái hiệu quả của cái sàng lọc, cái nội soi dạ dày nó rất là quan trọng vì nó chẩn đoán ung thư dạ dày giai đoạn rất là sớm. We can also check the stomach for Helicobacter pylori, and if you have Helicobacter pylori, we will help you to eradicate the bacteria so that it will decrease your risk of future cancer. Và cái nội soi dạ dày sẽ giúp phát hiện được Helicobacter pylori, mà khi phát hiện nó rồi, bác sĩ sẽ cho cái việc điều trị đó luôn, và điều trị sớm thì sẽ điều trị dứt điểm được HB là Helicobacter. We will also take biopsies from your stomach to check for pre-cancer changes, such as what we call intestinal metaplasia. Because if we detect pre-cancer changes already in the stomach, then we will need to do more intensive surveillance for you in the future. Và có một cái lợi ích nữa của cái việc nội soi dạ dày, đó là phát hiện tổn thương tiền ung thư. Và như cái hình bên bác sĩ nói, đó là cái chuyển sản ruột. Thì khi có cái chuyển sản ruột này sẽ có những cái hướng dẫn follow up, những hướng dẫn kiểm tra tiếp theo, sàng lọc tiếp theo như thế nào cho nó phù hợp. So this is how stomach cancer develops. The Helicobacter pylori goes into the stomach, causes chronic inflammation of the stomach. Together with other risk factors, example diet and smoking, it causes the stomach to undergo step-by-step changes, pre-cancer changes, and then finally, stomach cancer. Khi mà một người bị nhiễm HB sau đó đi vào trong cái ống của cái tuyến của dạ dày, nó làm thay đổi, nó làm biến đổi đi, nó trở thành một cái viêm mãn tính. Sau thời gian nó sẽ trở thành teo và bắt đầu nó sang chuyển sản. Khi sang chuyển sản rồi phát triển theo thời gian, nó chuyển sang ác tính. So if we do a biopsy and we find that you have pre-cancer like intestinal metaplasia, then we will need to do more frequent check. In case you develop a spot of abnormal change, almost cancer, we will pick it up with the scope. Và khi mà nội soi dạ dày như vậy, trong quá trình nội soi và phát hiện thấy cái đoạn bệnh nhân mà có chuyển sản như vậy rồi đó, thì người ta sẽ có hướng dẫn là sẽ kiểm tra một cách thường xuyên hơn. Và khi kiểm tra một cách thường xuyên hơn, lúc mà có cái giai đoạn chuyển sản hoặc những cái tế bào bất thường xuất hiện, thì bác sĩ sẽ cắt bỏ cái phần đó bằng cái nội soi dạ dày, sẽ làm giảm cái nguy cơ chuyển nó thành ác tính. For everybody, we also recommend coming for a check regardless of your age if you have symptoms suggestive of a gastric problem. Lúc nãy thì bác sĩ có nói là cái tuổi trên 50 thì nên tầm soát dạ dày. Tuy nhiên những người có triệu chứng dạ dày mà chưa đến cái tuổi đó thì cũng được khuyên là nên tầm soát sớm. These are some of the symptoms of stomach cancer. In the early stage, you might have symptoms of indigestion such as a stomach upset or abdominal pain or discomfort, usually in the upper abdomen, this area. Có một số triệu chứng của sớm của ung thư dạ dày là đau, đầy hơi, khó chịu, và nó thường là nằm ở phía trên vùng thượng vị. Some people get bloating where they feel very distended after you eat, fullness after meals, you have a lot of gas, or you might even get symptoms of heartburn. Có những người khác thì giống như ăn vào thì các bị đầy hơi, bụng nó chướng lên rất là khó chịu, và có giống như là tràn ruột lên như vậy. All these are early symptoms. By the time you get advanced symptoms like vomiting blood, severe pain, and all these are gastric cancer when it has reached the advanced stage. So do not wait until you get advanced symptoms. Even if you have a little bit of indigestion, it doesn't go away, you should consider seeing a doctor to get it checked. Tuy nhiên có những cái trường hợp là không những là đau, khó chịu hoặc đầy hơi, là cảm giác nóng rát, còn có triệu chứng nôn, buồn nôn và nôn ra máu nữa. Những triệu chứng đó cần phải đi kiểm tra sớm, gặp bác sĩ để kiểm tra coi vấn đề đó là như thế nào. And the best way to check for stomach problems is to do a gastroscopy. We put the scope from the mouth into the stomach, and it allows us to have a very accurate diagnosis. For example, this is a big advanced stomach cancer. Và cái việc thì sàng lọc ung thư dạ dày, cái cách tốt nhất và hiệu quả nhất đó là nội soi dạ dày. Và những hình ảnh trên đây là một hình ảnh điển hình của một ung thư dạ dày khá là nặng. Yeah, but we don't want to see you when you come with an advanced cancer.
want to use the scope to diagnose even early problems like this one. This is an example of an early cancer. Và một bác sĩ thì người ta không có muốn rằng gặp bệnh nhân ở trong cái tình trạng phía trên, và người ta muốn là bệnh nhân tới khi chưa có gì hết, và khi kiểm soát và nội soi dạ dày ra cái nặng đi bên dưới bên trái là rất là sớm, chỉ có những cái thay đổi nhỏ thôi. This early cancer is so early that you can invisible, hard to see, hard to detect. But during endoscopy, we have special techniques. For example, using this special light, it allows us to detect this cancer. This is the same cancer. Okay, but using special endoscopy Như nhìn bên này thì mình thấy không có u, không có gì hết, nhưng mà khi trong quá trình làm nội soi á, thì nó là ung thư rất là sớm, nó không phải phình, không có như hình trên đâu. Nên bác sĩ sẽ dùng một cái hóa chất đặc biệt và bơm nó làm phát sáng nó lên, và sẽ thấy được trên hình ảnh cái hình bên trái và bên phải là một. And if we detect the cancer at this early stage, we can actually use the scope to remove it without the need for surgery, with an almost 100% chance of cure. Và khi bác sĩ nội soi và phát hiện những cái trường hợp bên đó, bác sĩ có thể cắt lọc toàn bộ cái phần tổn thương của dạ dày đó đi, và bệnh nhân được xem như là đã điều trị khỏi hẳn hoàn toàn, không phải cần phẫu thuật. This is what a gastroscopy looks like. The scope is now in the stomach, which is actually a big bag. So we pump in a lot of gas for us to see the stomach clearly. Đây là hình ảnh nội soi dạ dày, đưa vào bệnh viện, đi thẳng vào phía trong, bơm cái miếng vào, bắt đầu đưa cái camera đi vào phía bên trong để kiểm tra. It is a simple procedure, takes 10 minutes to do. Likewise, we give you a little intravenous sedation, so you sleep for 10 minutes. It's very safe, it's very comfortable. Cái này là thủ thuật rất là đơn giản, chỉ làm trong vòng cỡ 10 phút thôi, và cũng là cái an thần, ngủ một chút, 10 phút dậy là xong, rất an toàn và thoải mái. We don't have time to demonstrate what a gastroscopy is like, but if you want to find out further information, this is a program that we recorded on TV in Singapore. You can go on it online, you can watch how Mọi người có thể chụp cái demonstrate. hình này lại, vì mình không có thời gian để coi thì quá trình nội soi nó như thế nào. Nếu mọi người có thể vào cái trang này và bác sĩ đã thực hiện một cái thủ thuật nội soi cho một bệnh nhân và được ghi hình lại. Okay, now, very important, can we actually prevent stomach cancer? There are some studies done in China that show that if you detect Helicobacter in everybody, and you kill the Helicobacter in everybody, you can actually reduce the population risk of stomach cancer. Có một thử nghiệm rất là lớn ở Trung Quốc thì người ta phát hiện ra là vi khuẩn HB gây nguyên nhân quan trọng của ung thư dạ dày, và nếu phát hiện sớm HB, điều trị sớm thì cái tỷ lệ ung thư dạ dày giảm đi rất là đáng kể. But the studies also found that this prevention only works if you detect the Helicobacter in young people at an early stage. Once the stomach starts to develop pre-cancer changes, the benefit of prevention is lower. Và tuy nhiên nó chỉ phù hợp đúng với những trường hợp phát hiện sớm thôi. Những phát hiện muộn hơn khi mà đã có những cái thay đổi tiền ung thư rồi, cái việc điều trị HB này nó không có giải quyết được vấn đề triệt để. The best way to detect Helicobacter is to do the scope as we described. But let's say if you have Helicobacter and you want to find out whether your children, children have Helicobacter, they do not have to go for a scope. They can also do a blood test. They can also do a stool test. They can also do a breath test. Và nếu một người phát hiện ra cái HB trong dạ dày thì lo lắng là người thân trong gia đình mình, các con mình có thể bị hay không, thì các bạn con thì không có cần phải đưa đi nội soi đâu, để mà tìm HB thì có rất là nhiều cách hiện đặc biệt khác, ví dụ là xét nghiệm trong các thể trong máu, xét nghiệm trong phân và kiểm tra các tế thổi. We move on to the last cancer, a few slides about liver cancer. Chúng ta tiếp theo một cái nói nhanh thôi về ung thư gan, một vài slide nữa thôi. The good thing about liver cancer is it's not so easy to get liver cancer. Usually liver cancers occur because you have hepatitis B, you have hepatitis C, you are carriers, or you drink a lot of alcohol and you have cirrhosis of the liver due to alcohol. Rất là may mắn là tỷ lệ ung thư gan mắc phải là không phải cao, và những người có viêm gan CVB, viêm gan CVC hoặc là những người dùng rượu bia rất là nhiều thì có nguy cơ đó rất là cao. Những người có tiền sử xơ gan thì cái ung thư gan, cái tỷ lệ mắc phải cũng sẽ tăng hơn. The commonest cause of liver cancer is actually
chronic hepatitis B. You are a carrier of the hepatitis B virus. This causes chronic inflammation of the liver that leads to cirrhosis or hardening of the liver. Những người mang mầm bệnh mà không triệu chứng thì có những nhóm mà nhiễm HPV, đó là mọi người bị gọi là Hep B đó, và khi chuyển sang viêm gan mãn tính, xơ gan thì mới chuyển tới ung thư mô tế bào gan. Once you develop cirrhosis of the liver, your risk of getting liver cancer is actually quite high. Khi mà đã diễn tới cái giai đoạn xơ gan thì cái nguy cơ ung thư gan rất là cao. So for most people, we do not recommend routine screening for liver cancer, but we recommend that you check yourself to see whether you have hepatitis B or hepatitis C, and if you are not protected, you should get yourself immunized from hepatitis B. Thì không phải cái việc sàng lọc ung thư gan không phải được khuyến cáo cho tất cả mọi người, nhưng được khuyến cáo để kiểm tra một người bình thường có viêm gan siêu vi B hay không, và nếu mà có thì cần phải kiểm soát và điều trị hoặc là theo dõi. Nếu mà không có viêm gan siêu vi B thì cần phải nhanh chóng được tiêm phòng. If you find that you have hepatitis B or C, or if you have liver cirrhosis due to hardening of the liver due to alcohol, then we recommend that you do intensive checking. After the age of 30, you should start. Và những người có mang hoặc về viêm gan B, viêm gan C và những vấn đề về xơ gan khác thì không chờ đợi lâu, bắt đầu kiểm tra sàng lọc từ độ tuổi 30 tuổi. And the intensive screening includes doing an ultrasound of the liver every 6 to 12 months and a blood test to check for alpha fetoprotein every 3 to 6 months. Làm sao để sàng lọc ung thư gan đối với những cái nhóm mà có nguy cơ như vậy? Thì thứ nhất là siêu âm gan mỗi 6 đến 12 tháng, hoặc là xét nghiệm máu alpha fetoprotein, là cái mọi người hay nói là AFP đó, mỗi 3 đến 6 tháng. If you have a very good ultrasound technician, they can even detect cancers as small as 5 mm. Nếu mà siêu âm tốt, kỹ thuật tốt thì có những người phát hiện cái ung thư gan từ rất là sớm, dưới 0.5 cm. Lastly, alpha fetoprotein is a useful cancer marker that we can use to help us to screen for liver cancers in people who are hepatitis carriers. Và những người gọi là người lành mang trong viêm gan siêu vi B thì nên kiểm tra xét nghiệm alpha fetoprotein, vì đó là chỉ số ung thư gan. I want to talk a little bit about what cancer markers are. Cancer markers are little proteins that are produced by cancer cells. Tôi nói thêm một chút về cái dấu ấn ung thư, hoặc là chỉ số ung thư đó là gì? Đó là cái chất ung thư là do chất protein do mô ung thư hoặc cơ thể tạo ra. But other cells in the body, like the young cells in the body, can also produce these little proteins. Or if the body is subject to inflammation in benign conditions, it can also produce these. Những cái tế bào lành khác trong cơ thể cũng có thể tạo ra các protein này, hoặc là những cái ô lành khác cũng có thể tạo ra các protein này. There are many different types of cancer markers. In addition to alpha fetoprotein, we also have things like CEA, CA19-9, PSA, and they all are associated with different types of cancer. Cái chỉ số ung thư này, gọi là dấu ấn ung thư, có rất là nhiều, nó liên quan tới từng cái bệnh lý khác nhau, có những cái thay đổi, ví dụ như CA19.9 hoặc là PSA, hoặc là rất là nhiều, nó tùy thuộc vào các cơ quan có tổn thương. Cancer markers are easy to do, and they are very useful for doctors to help us diagnose and follow up different conditions. Cái chỉ số ung thư này nó giúp cho bác sĩ phát hiện sớm cho những bệnh nhân có nguy cơ ung thư, hoặc là cái chỉ số này có sự thay đổi. But for screening of cancers, it is actually no use because it is not sensitive and it's not specific. Đó là đối với bác sĩ thôi. Tuy nhiên đối với bệnh nhân bình thường để mà sàng lọc thì nó không có quá hiệu quả và không có quá, cái độ nhạy của nó không có cao. Many times you do a cancer marker, you find that it's high, and then you get very worried, but it's actually due to benign conditions, or it might mean that you are what we call an outlier. Có rất là nhiều người xét nghiệm xong thấy cao, rất là lo lắng, mà thực chất thì nó không có vấn đề, không có ung thư, không có gì hết. And many times, even if you have advanced cancers, your cancer marker may be negative, may be normal, and gives you false sense of security because it's normal. Và có những người khi đã có ung thư, đã có ác tính rồi, nhưng mà xét nghiệm cái này là hoàn toàn bình thường, nó làm như là kết quả là âm tính giả, sẽ làm ảnh hưởng tới việc chẩn đoán và điều trị bệnh. So to summarize cancer markers for screening,
We recommend that you don't do it because it is not useful. Và tóm tắt lại là đối với những cái chỉ số ung thư này là không nên làm bởi vì nó không có hữu ích. The only exception to this maybe is the use of prostate specific antigen PSA for screening of prostate cancer. Tuy nhiên có cái ngoại lệ, đối với nam giới thì có cần chỉ số PSA là chỉ số ung thư tiền liệt tuyến thì nên làm. But there is a better cancer marker that we have now. Instead of looking for all these substances that are produced by cancer, we can actually now detect whether you have circulating cancer genes in your bloodstream. Và hiện tại tại Singapore thì có một cái là cũng có chỉ số ung thư nhưng mà phát hiện tốt hơn, nó phát hiện cái hệ gen và cái này chính xác hơn, cái mức độ chính xác của nó rất là cao. This is what we call liquid biopsy. We take some blood from you and we see whether you have any circulating cancer DNA or circulating cancer microRNA in your bloodstream. Cái này là cái gọi là kiểm tra xét nghiệm lỏng, tức là lấy máu và kiểm tra coi thử có DNA của khối u hay không, có tế bào khối u tuần hoàn hay không, có dấu ấn sinh học microRNA hay không. For example, this GastroClear, it is a blood test that was developed in Singapore. If you have a stomach cancer, you might have fragments of microRNA in your bloodstream that this cancer detection kit can detect. Ở tại Singapore, cái GastroClear này á, khi ví dụ một người mà có ung thư dạ dày khi xét nghiệm máu á, thì nó có phát hiện được cái microRNA đó. I won't go too much in detail about this, except to say that it is quite useful for us if we want to screen whether you have a possibility of having stomach cancer. Bác sĩ không có nói nhiều về nó, tuy nhiên nó là cái rất là hiệu quả để coi một người bình thường có khả năng nguy cơ ung thư dạ dày hay không. If you do a test and we find that you are negative, chances are that you do not have stomach cancer. In how many years? If you do the test and it is negative, it is normal. We are quite confident that you do not have stomach Khi mà làm cancer. cái test này, nếu mà nó ra âm tính thì mọi người khá là tự tin rằng là không có bị ung thư dạ dày. But if we do the test and we find that your test result is high or your test result is a moderate risk, then you need to go for further tests like a gastroscopy to confirm whether there's an abnormality. Nếu mà nó thấp hoặc là nó âm tính thì coi như là không vấn đề gì. Tuy nhiên nó ở mức độ trung bình hoặc là cao thì người đó cần phải kiểm tra nội soi và dạ dày đại tràng để kiểm tra như thế nào, bên trong nó ra làm sao, kiểm tra nội soi dạ dày. We also have tests now we call MCEDs, multi-cancer early detection kits, which actually detects for many different types of cancers. Some kits can detect 8 to 9 different types of cancers, the possibility whether you have all these circulating cancer DNA in your bloodstream. Một cái xét nghiệm phát hiện sớm đa ung thư, tức là ung thư nhiều chủng loại là MCED, tức là MCED đó, phát hiện được NDA khối u ở trong tế bào máu bằng cách kiểm tra các mã bạch hóa của DNA và các protein liên quan đến ung thư. So we are using some of these tests in Singapore right now. In America, in the next few years, you might come across kits that can detect up to 50 different types of cancer. This one is still on process, not available now. Đối với cái xét nghiệm MCED đó thì tại Singapore người ta đã bắt đầu tiến hành rồi. Còn cái xét nghiệm mà RAU này thì Mỹ nó đang nghiên cứu thì có thể phát hiện ra được trên 50 loại ung thư khác nhau nhưng hiện tại nó chưa sẵn có. The last thing I want to talk about is the detection of cancer genes. Okay, now we're not talking about detecting whether you have cancer DNA in your bloodstream, but doing a blood test to detect whether you are born with inheritable cancer genes. Và bây giờ chúng tôi nói đến cái chuyện là coi thử mọi người có bộ gen di truyền hay không, được sinh ra là cái gen di truyền sẽ có bị bệnh lý ác tính hay không. Remember we said that colon cancers, 10% of colon cancers is due to the fact that you have a family history of colon cancer and you inherited a gene that makes you at high risk for future cancer. Ví dụ ung thư đại tràng thì có 10 người có tiền sử gia đình thì đã có tới 10% là có nguy cơ bị ung thư đại tràng rồi, bởi vì nó là nằm trong hệ gen của cơ thể. So if you want to find out whether you have inherited this risk because of a strong family history, you can actually do a blood test and we can see whether you carry the gene. You do not have cancer, but we can detect
whether you have the gene for the cancer. Và khi những người có nguy cơ đó thì khuyên là nên xét nghiệm về cái gen, coi thử có người đó có mang cái gen di truyền đó hay không. So for example, in a normal population, we say that everybody has a 5 to 10% risk of colon cancer. If you carry these genes, for example, the rich gene, the FAP gene, your risk of getting colon cancer is almost 80 to 100%. Ví dụ một người dân số bình thường chung thì có tỷ lệ 5% mắc ung thư thôi. Những người mà mang cái gen như là LINCH hoặc là FAP, MAP thì nguy cơ ung thư cao đến 82% cho đến 100%. So if you have a strong family history, we can do a blood test to see whether you carry these genes. Đối với những người có tiền sử gia đình mắc ung thư thì nên xét nghiệm hai cái gen đó để phát hiện có nguy cơ cao hay không. And these tests, these genetic tests are done with next gen sequencing, what we call high throughput DNA sequencing. Đó là cái xét nghiệm về DNA, coi cái trình tự gen nó như thế nào. In the past, it was very, very expensive to do these tests. Okay, if you look like 15 years ago, when you want to do these tests, it will cost you about $1 million just to do one blood test for you. Ngày xưa trong những năm trước á, thì nó cái tỷ lệ muốn mà kiểm tra cái xét nghiệm này đang phải hàng triệu đô mới có xét nghiệm này. But now, because of technology and many companies offering this, you know, with the cost of doing these tests have come down dramatically. So now we can do a test for you maybe for about $3,000 to $5,000. Bây giờ về kỹ thuật nó tiên tiến hơn và có nhiều nơi nghiên cứu hơn, cái chỉ số này muốn xét nghiệm nó rơi tầm $3,000 to $5,000, khoảng 3 đến 5.000 đô la Singapore, thì tính ra tiền Việt cỡ 60 triệu đến 80 triệu để xét nghiệm này. For example, this test checks for the 14 genes that are inherited due to inheritable colon cancer. Như ví dụ như trong cái xét nghiệm này là có 14 gen liên quan đến ung thư đại tràng. If your family has a history of breast cancer, you can also check for breast cancer genes. Nếu người có gia đình, tiền sử gia đình ung thư vú thì sẽ kiểm tra về cái chỉ số gen liên quan đến ung thư vú. If you've got a family history of different types of cancer, but you don't know what cancer that your family has, we can do one that includes everything, all the known what we call expanded gene test. We check for all the known cancer family genes. Vì có người có rất là nhiều cái người thân trong gia đình mắc rất là nhiều loại ung thư khác nhau thì đâu phải việc làm hết từng cái như vậy, thì có một cái gọi là xét nghiệm gen tổng hợp. What's the advantage of doing all these tests? Remember Angelina Jolie? She's a famous actress that I think quite a number of years ago, she did a test and found that she carried the BRCA gene. It means that she has a very almost guaranteed to get breast cancer and ovarian cancer. So she did preventive surgery to remove her breast, remove her ovaries before they became cancerous. Tất cả phần lớn chúng ta đều biết Angelina Jolie là một diễn viên rất là nổi tiếng ở Mỹ. Thì trong những năm trước khi bạn ấy xét nghiệm ra một cái hệ gen mà có nguy cơ ung thư vú và ung thư buồng trứng, thì sau đó bạn đã quyết định tiến hành việc khi mà xét nghiệm gen đó là cái khả năng gần như là chắc chắn là bạn sẽ bị ung thư vú và ung thư buồng trứng, nên đã cắt bỏ toàn bộ vú và cắt bỏ toàn bộ buồng trứng ngay sau khi phát hiện gen. So knowing whether you have these genes allow us to recommend intensive screening for danger areas and also to do prophylactic treatment before you get the cancer. Cái chuyện phát hiện gen này sớm đối với những người có nguy cơ cao, có gia đình tiền sử bệnh ung thư cao thì giúp cho bác sĩ hướng đến những cái phương án điều trị dự phòng tích cực hơn. But these cancer genes are rare. We do not recommend everybody to do it. We recommend you do it only if you have a very strong family history of cancer, or you have family members with cancer and they had it at a very young age. Và cái tỷ lệ cái này không phải được khuyến cáo tầm soát hết cho tất cả mọi người, bởi vì nó đắt và nó cũng không phải dễ làm, mà chỉ đề nghị tầm soát đối với những người có yếu tố gia đình rất là mạnh, tức là gần, và những người có người thân mà bị ung thư ở khi cái tuổi rất là trẻ. So which brings us to our conclusion about screening of digestive cancers. I hope the message is clear. It's something that's easy to do, very safe, and it will likely save your life, if you have a problem. Và tôi muốn kết luận lại cái bài nói chuyện hôm nay là việc sàng lọc ung thư hệ thống tiêu hóa là dễ,
an toàn và có thể cứu sống được, phát hiện sớm ra bệnh lý này. So thank you for your attention from all of us at PanAsia Surgery. We want to thank you for inviting us here to spend Saturday morning with you. It's been a great pleasure. And tôi rất là hân hạnh được mời tới Nha Trang để báo cáo trình bày trước tất cả mọi người thế này. Xin chân thành cảm ơn.